Rồi mến chào các bạn nha. Bữa nay mình đi bắt ong ruồi các bạn ơi. Mới vừa gặp được mẫu trên cây này cũng hơi cao các bạn, mẫu bự á các bạn, nên lấy cho các bạn xem nha. Hy vọng là có mặt nha các bạn. Chèo lên cũng hơi cao các bạn ơi. Bự quá các bạn. Nhặt bớt cái cây các bạn. Trống có thằng bự bự quá. Còn là đủ mặt cũng ngon nha các bạn ơi. Để trời đủ mặt nha. Tròn già các bạn. Hơi vàng các bạn. Tặng. Dạ, chết rồi bạn, chết rồi bạn. Đó, mặt đẹp các bạn. Dạ, chết nữa bạn. Rồi để mình xuống đây các bạn ơi. Thôi nói với nó để thúc giục luôn này. Để xuống đất mình quay cho các bạn xem nè. Rồi, tiếp tục đặt ong nữa mọi người. Đây, cái nhỏ quá để lên thấy cho xuống rồi cho mọi người xem nha. Cái cây này nhỏ quá. Rồi, lên cho mọi người xem nha. Nhỏ mọi người. Đừng bắt phải có mặt như ổ nãy nha mọi người. Ổ nãy đặt tấm luôn. Tấm tem hết. Nhỏ này như sao nữa.
nó không đủ mặt như hồi nãy nhưng mà con cái cũng mập rất đẹp luôn mọi người. Rồi thời gian có hạn mọi người, để lọc miếng bỏ vô lọc miếng đi tiếp nha. Con ruồi bự khủng luôn các bạn ơi. Có chỗ con ruồi đó một bạn ơi, thẳng thẳng luôn, bự hơn con tay chút à. Chẳng có mặt đẹp các bạn. Nó to nhỏ mà không có, nó nhỏ như kẹp nó quạt nè, nó canh hết các bạn. Đó, nó cắt đẹp luôn, nó chắc mình cạp ăn luôn. Rồi đi tiếp các bạn ơi. Đây cho các bạn mới gặp con người khủng luôn các bạn. Chỗ này cũng thiệt chứ không phải như chỗ nhỏ nãy các bạn. Nước mặt đẹp không? Mặt được đẹp các bạn. Cũng được thôi chứ không đẹp không bạn. Rồi đến vô bọc tiếp các bạn. Kho khác beo các bạn xem nha. Rồi gặp theo mẫu bự cũng nước bạn ơi. Chứ các bạn đừng nói mình là trống nha. Rồi nãy nằm sát mình nó đất. Đầu tiên là những bắt ong ruồi bự như thế này nha các bạn. Nó cười nha. Đó, ruồi bự khủng luôn các bạn thấy không? Không lẽ nãy nặng nổ không lẽ cái này nặng nữa các bạn. Rồi đi tiếp các bạn ơi. Rồi, chào các bạn nha. Vô gần 32 đốt của các bạn ơi. Với gặp mẫu nè. Ngủ vô gặp được mẫu các bạn. Phi nè. Nó đập nhỏ trong bự hơn để bắt các bạn xem nha. Các bạn ghép lại các bạn cho nó con các bạn. Nhỏ nhỏ mặt nút cho các bạn ơi. Gì không? Nè nè nè. Rồi, đến vô bọc đi tìm nữa các bạn. Có vậy các bạn xem nha.